đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Trước năm 2021, ai cũng nghĩ tương lai của Dương Tử thật sáng lạng và rộng mở khi có đến 3 dự án phim truyền hình chất lượng, được đầu tư lớn như Thanh Trâm Hành, Dư Sinh Xin Chỉ Giáo Nhiều Hơn và Nữ Tâm Lý Sư đang chờ ngày ra mắt. Chỉ cần những tác phẩm này lên sóng thì danh tiếng của nữ diễn viên có thể bước lên tầm cao mới. Nhưng người tính chẳng bằng trời tính, các tác phẩm này của nàng Tiểu Hoa lần lượt đều gặp nạn. Năm 2021 lại là năm hạn của Dương Tử. Đầu tiên là Bom Tấn Cổ Trang được đầu tư khủng nhất trong 3 dự án này. Thanh Trâm Hành đứng trước nguy cơ đắp chiếu vĩnh viễn vì nam chính Ngô Diệt Phàm dính hàng loạt các scandal nghiêm trọng, dẫn đến việc bóc lịch trong tù như hiện nay. Kế đến là Dư Sinh Xin Chỉ Giáo Nhiều Hơn. Những tưởng bộ phim sẽ trở thành phao cứu sinh của Dương Tử khi đã chốt ngày trình làng thì bỗng chốc lại tuyên bố dời lịch mà không có lý do cụ thể. Niềm hy vọng duy nhất của Dương Tử và fan hâm mộ đổ dồn về bộ phim còn lại, Nữ Tâm Lý Sư. Ít ra tác phẩm này khiến khán giả cảm thấy yên tâm vì nam chính Tĩnh Bách Nhiên là diễn viên có khả năng diễn xuất tốt, đời tư lại trong sạch, độ rủi ro gần như bằng không. Bên cạnh đó thì kịch bản bộ phim này rất ổn, ekip sản xuất lại chất lượng, có thể nói mọi yếu tố đều khiến fan cảm thấy thở phào nhẹ nhõm. Nhưng số đã xui rồi thì khó trách được lắm. Đến hôm qua, một phim khác của Dương Tử cũng buộc phải chỉnh sửa lại, đó là Nữ Bác Sĩ Tâm Lý. Khi phim này có nữ diễn viên Trương Quân Ninh từng phát ngôn đã động chính trị, rất nhiều cư dân mạng cảm thấy ái ngại cho Dương Tử, nói rằng có lẽ nữ diễn viên nên đi giải hạn, không tự dưng 3 phim cùng một lúc không thể phát sóng. Người ta đành ngậm ngùi, nhớ lại lần cuối cùng Dương Tử xuất hiện trên phim màn ảnh nhỏ với vai chính là khi nào. Vì bộ phim này không thể trở thành một cú hit, nên không ít người đã quên nó. Năm 2019, sau thành công của Cá Mực Hầm Mật, Dương Tử lột xác thành tổng tài khách dịch trong bộ phim Chàng Trai Mao Ly Của Tôi. Dù vậy khi Chàng Trai Mao Ly Của Tôi đi được hơn nửa chặng đường, những gì bộ phim để lại cho khán giả chưa thực sự ấn tượng. Ngày 6 tháng 9, trên mạng xã hội Weibo chia sẻ hình ảnh Dương Tử trên phim Trường Trầm Vụng Hương Phai. Cô có vẻ thẫn thờ và buồn bã, không biết đang nhập tâm vào cảnh quay hay đang suy nghĩ điều gì. Nhiều người không khỏi cảm thấy thương thay cho Dương Tử. Cả 3 bộ phim cô đã quay gần đây đều không được lên sóng đúng hẹn. Hy vọng, vận đen của Dương Tử sớm qua đi vì không ít khán giả bắt đầu cảm thấy nhớ nữ diễn viên. Mới đây phía Trương Quân Ninh đã nhanh chóng đưa ra phản hồi chính thức về vụ việc. Theo đó, studio của Trương Quân Ninh khẳng định một số người dùng đã tung thông tin sai lệch một cách ác ý về tư tưởng Đài Loan độc lập của Trương Quân Ninh. Theo đó, studio khẳng định Trương Quân Ninh là người Trung Quốc và không bao giờ cho phép bất kỳ đối tượng nào sử dụng điều đó để gây nên mâu thuẫn. Phía Trương Quân Ninh cho biết đã gửi hồ sơ tới luật sư để truy cứu trách nhiệm pháp lý đối với những người tung tin đồn thất thiệt gây ảnh hưởng đến hình ảnh và quyền lợi của nữ diễn viên. Mặt khác, nhiều dân mạng cũng tỏ thái độ đứng về phía Trương Quân Ninh, cho rằng những cáo buộc trong quá khứ không đủ sức thuyết phục để đả phá tư tưởng chính trị của cô. Fan hy vọng hành động nghiêm khắc từ phía studio sẽ ngăn chặn những lời đồn ác ý, tránh ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự nghiệp của nữ diễn viên. Mới đây, danh sách gồm 7 sao Hoa ngữ có trên 1 tỷ lượt thích, chia sẻ, bình luận tại tài khoản Weibo đã được công bố. Tuy nhiên trong danh sách này thiếu nhiều minh tinh nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch, là một trong những trang mạng xã hội phổ biến tại Trung Quốc. Weibo được rất nhiều nghệ sĩ sử dụng. Tuy nhiên, có một số nghệ sĩ ở ngoài đời nổi tiếng nhưng lượng tương tác trên mạng xã hội lại tỷ lệ nghịch với độ hot ngoài đời thực. Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch hay Dương Tử chính là những trường hợp điển hình khi 3 cái tên này vắng mặt trong danh sách lần này. Cả 3 thành viên tờ F-Boys Dịch Dương Thiên Tỷ, Vương Nguyên, Vương Tuấn Khải đều lọt top 3, được mệnh danh là Tam Tiểu Lưu Lượng. Không ngạc nhiên khi tờ F-Boys chưa bao giờ vắng mặt trong các bảng xếp hạng trên Weibo. Nhắc đến minh tinh, đại bạo trong năm 2021, tất nhiên không thể bỏ qua mỹ nhân Tân Cương Địch Lệ Nhiệt Ba. Cô nàng chốt sổ ở vị trí thứ 4 với 2,12 tỷ lượng tương tác. Điều đáng chú là 2 đỉnh lưu gồm Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác cũng khiến khán giả bất ngờ khi xếp vị trí cuối danh sách này. Cả hai từng gây ấn tượng với khán giả qua bộ phim truyền hình A Khách mùa hè năm 2019. Trần Tình Lệnh, lượng người hâm mộ cặp Mỹ Nam vì thế cũng tăng lên nhanh chóng. Tuy nhiên, trong danh sách thống kê những nghệ sĩ có trên 1 tỷ lượt tương tác trên Weibo, cặp sao Trần Tình Lệnh lại phải ngửi khói, những cái tên như Vương Tuấn Khải quán quân với 3,39 tỷ lượt tương tác. Theo sau giữ vị trí Á quân là Vương Nguyên với 3,14 tỷ lượt tương tác và vị trí thứ 3 không ai khác là em út nhà Tiếp Boy, Dịch Dương Thiên Tỷ với 3,01 tỷ lượt tương tác.
Còn nhớ trong bảng xếp hạng sao Hoa ngữ hot nhất Weibo nửa cuối 2019, Tiêu Chiến đã từng dẫn đầu với tổng lượt tương tác khổng lồ 38 triệu lượt, trong đó lượng tương tác trung bình một bài lên tới 220,4 nghìn lượt. Nhờ sự bùng nổ của cơn bão Trần Tình Lệnh vào dịp hè năm đó, Tiêu Chiến, đại bạo, trở thành một trong những Mỹ Nam được săn đón nhất Cbiz. Trên mạng xã hội Weibo, mọi chủ đề liên quan đến Tiêu Chiến đều ngay lập tức leo lên hot search. Lượt tương tác Weibo của chàng Ngụy Vô Tiện cũng thuộc dạng khủng nhất trong các ngôi sao Cbiz. Tuy nhiên, thời điểm hiện tại Tiêu Chiến đã tụt hạng một cách đáng lo ngại. Thậm chí, Dư Sinh, xin chỉ giáo nhiều hơn của Tiêu Chiến mới đây cũng bất ngờ hoãn chiếu trên cả nhà đài Hồ Nam lẫn Tencent, khiến cư dân mạng hoang mang và lo lắng cho thần tượng của họ. Cụ thể là vào ngày 5 tháng 9, đài Hồ Nam lẫn Tencent đều đồng loạt đăng bài viết thông báo sẽ hoãn chiếu bộ phim Dư Sinh, xin chỉ giáo nhiều hơn. Lịch phát sóng của nhà đài có sự điều chỉnh. Bộ phim Dư Sinh, xin chỉ giáo nhiều hơn vốn định lên sóng ngày 8 tháng 9 sẽ phải tạm hoãn phát sóng. Thông tin về bộ phim phát sóng tiếp theo sẽ được đăng tải sau. Cảm ơn các bạn đã chú ý. Ngay sau đó, Tiêu Chiến đã đăng tải lời cảm ơn vì tấm lòng của mọi người dành cho anh và bộ phim. Cảm ơn các bạn đã hiểu và ủng hộ cho việc điều chỉnh lịch phát sóng bình thường của bộ phim. Dưới đây là danh sách 7 ngôi sao có trên 1 tỷ lượt thích, chia sẻ, bình luận tại tài khoản Weibo bao gồm Vương Tuấn Khải, 39 tỷ, Vương Nguyên, 3,14 tỷ, Dịch Dương Thiên tỷ, 3,01 tỷ, Địch Lệ Nhiệt 2,12 tỷ, Tiêu Chiến, 1,41 tỷ, Lộc Hàm, 1,27 tỷ, Vương Nhất Bác, 1,24 tỷ. Không chỉ Tiêu Chiến, Dương Tử mà Vương Nhất Bác cũng bị réo tên trong cuộc chấn chỉnh đài Hồ Nam của Tổng cục Quảng điện. Mới đây, cộng đồng fan Tiêu Chiến, Dương Tử và khán giả cực bất ngờ khi hay tin phim Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn đồng loạt hoãn chiếu trên đài Hồ Nam và cả nền tảng chiếu mạng Tencent Video. Thông tin được phía nhà đài, Tencent, ekip và dàn diễn viên chính chia sẻ kèm theo sự tiếc nuối nhưng không nêu ra bất kỳ lý do cụ thể nào. Ngay lập tức, tin tức kể trên đã gây xôn xao dư luận. Nhiều người cho rằng việc đài Hồ Nam quay xe trong phút chót có ít nhiều liên quan đến điều tra chấn chỉnh gần đây của Tổng cục Quảng bá Phát thanh Truyền hình Quốc gia Trung Quốc, Tổng cục Quảng điện. Theo đó, ngày 5 tháng 9, Tổng cục Quảng điện đã ban hành văn bản chấn chỉnh lại hoạt động của đài Hồ Nam, đưa ra 5 yêu cầu cụ thể để quản lý toàn bộ lĩnh vực văn hóa, giải trí theo chỉ thị từ Trung ương. Theo đó, 5 yêu cầu có nhắc đến việc nhà đài phải có tinh thần trách nhiệm, ý chí thời đại đối với ngành văn hóa giải trí, xây dựng hình thức văn hóa theo nguyên tắc quản lý toàn diện từ góc độ an toàn tư tưởng đến văn minh tinh thần. Đài Hồ Nam phải nhìn trực diện vào vấn đề chỉnh đốn, cải cách, có bệnh thì phải chữa, không đi đường tắt, không tránh nặng tìm nhẹ, không thoái thác trách nhiệm, xây dựng đài theo nguyên tắc chống huyền phù, chống bơm nước, lưu lượng, nhằm chống lại sự hỗn loạn trong ngành. Đặc biệt, văn bản nêu rõ những vấn đề tồn tại như quản lý MC chưa đủ chặt chẽ, thực hiện các quy định không hiệu quả, cần nâng cao quản lý nhân lực và phát triển nội dung. Ngay lập tức, đoạn thông báo của Quảng điện khiến khán giả liên tưởng đến vụ việc của Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn và chương trình Thiên Thiên Hướng Thượng. Sau khi Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn thông báo hoãn chiếu, bộ phim hào quang được thay thế là một tác phẩm truyền hình mang tư tưởng cách mạng, phù hợp với yêu cầu của Quảng điện. Mặt khác, show Thiên Thiên Hướng Thượng đã bị chỉ trích về lùm xùm đời tư của MC Tiền Phong. Người này đã bị đình chỉ công tác do bị nữ diễn viên tố cưỡng gian trong lúc cô không tỉnh táo. Tuy nhiên chưa dừng lại ở đó, Vương Nhất Bác cũng bị kéo vào trong cuộc. Cụ thể, netizen đào ra rằng Vương Nhất Bác là MC chính xuất hiện thường xuyên của show Thiên Thiên Hướng Thượng. Tuy nhiên, nam diễn viên lại chưa có chứng chỉ hành nghề MC. Theo bằng cấp, Vương Nhất Bác chỉ mới tốt nghiệp trung học nghệ thuật, trong khi yêu cầu MC phải tốt nghiệp trình độ cao đẳng chuyên ngành trở lên. Vì vấn đề này, đài Hồ Nam từng lách luật bằng cách để tên Vương Nhất Bác với vai trò khách mời của show Thiên Thiên Hướng Thượng. Tuy nhiên, một khách mời xuất hiện quá thường xuyên, cũng chẳng khác nào MC của chương trình. Điều này khiến netizen không hài lòng, cho rằng Vương Nhất Bác cần bổ sung chứng chỉ hoặc ngừng tham gia chương trình ngay lập tức. Là tâm điểm nhòm ngó của Quảng điện lẫn công chúng hiện tại, đài Hồ Nam đang rất sát sao trong việc chấn chỉnh lại bản thân, không để lộ ra sơ hở. Với tình hình này, rất có khả năng Vương Nhất Bác sẽ bị cắt bỏ khỏi show Thiên Thiên Hướng Thượng nếu chưa có chứng chỉ hành nghề MC. Đã mất đi MC Tiền Phong trước đó, liệu lần này đài Hồ Nam có chịu thỏa hiệp cắt bỏ cả Vương Nhất Bác trong show Thiên Thiên Hướng Thượng? Và nếu điều này là sự thật thì ai sẽ có khả năng thay thế nhất? Sau Như Ý Phương Phi, Mộ Nam Chi đang là sản phẩm cổ trang đáng trông đợi tiếp theo của Cúc Tịnh Y, rời xa Trương Triết Hạng.
Cúc Tịnh Y hiện được fan ship mạnh với bạn diễn nam điển trai Tăng Thuấn Hy. Dù nhỏ tuổi hơn nữ chính nhưng Tăng Thuấn Hy lại vô cùng ga lăng và tinh tế, thậm chí từng hết lòng bảo vệ cô nàng trước một sự cố nguy hiểm. Trong một clip hậu trường của Mộ Nam Chi, Cúc Tịnh Y và Tăng Thuấn Hy có dịp lên mái nhà để quay. Cả hai đang ngồi chơi đùa thoải mái thì một cơn gió lớn ập đến. Lúc này vì Cúc Tịnh Y đang cầm dù nên đã vô tình bị thổi ngã. Nữ diễn viên suýt bay từ mái nhà xuống do mất thăng bằng, nhưng may mắn đã có Tăng Thuấn Hy giữ lại. Sự việc khiến ekip bên dưới hoảng hốt một phen. Vì lo sợ đàn chị gặp nguy hiểm nên Tăng Thuấn Hy cầm tay cô không rời. Cúc Tịnh Y cũng chỉ biết cười khi sự cố xảy ra với mình, vẫn giữ tâm lý vui vẻ để bạn diễn và ekip yên tâm. Thôi thì lần sau cẩn thận hơn nhé Cúc Tịnh Y ơi. Mộ Nam Chi thuộc thể loại trùng sinh, kể về quận chúa Khương Bảo Ninh kiếp trước thành hôn với hoàng đế, sau này bị ban thuốc độc qua đời. Vào kiếp sau, nàng dành cả đời để lật đổ những kẻ quyền cao chức trọng nhưng nham hiểm, đồng thời gỡ bỏ khúc mắc với nam chính, Tăng Thuấn Hy, người vốn yêu thầm nàng suốt cả hai kiếp. Phim hiện chưa có lịch chiếu chính thức. Trong làng giải trí Hoa ngữ, Cúc Tịnh Y đang là một trong những mỹ nhân mới nổi được nhiều người chú ý, cô thậm chí còn được đặc biệt danh là mỹ nhân 4.000 năm có một. Không thể phủ nhận, Cúc Tịnh Y có nhược điểm vóc dáng thấp bé nên khá kén chọn trang phục, vậy nhưng vóc dáng có thể bị chê nhưng nhan sắc Cúc Tịnh Y chưa bao giờ khiến dân tình thất vọng. Một trong những minh chứng điển hình là khi cô có thể cân đẹp cả loạt phụ kiện tóc sến súa thế này cơ mà. Cúc Tịnh Y sở hữu gương mặt nhỏ nhắn, thanh tú, sống mũi cao và đôi mắt to đúng chuẩn gu thẩm mỹ của làng giải trí Hoa ngữ. Cô còn rất chịu khó sử dụng thêm các loại phụ kiện tóc tai, mũ mão để nhan sắc thêm phần nổi bật. Các kiểu nơ cặp tóc, chung buộc tóc đính nơ hay khuyên tai đính đá to bản càng giúp tôn lên nhan sắc ngọt ngào trẻ trung của Cúc Tịnh Y. Ngoài ra, cô còn yêu thích những mẫu mũ beret họa tiết, đính nơ ngọt ngào. Nói công bằng, những mẫu mũ beret này tuy trông khá hay ho nhưng lại rất kén người sử dụng. Nếu dùng không khéo sẽ khiến người đội có cảm giác sến súa, quê kiển kém đẹp. Vậy nhưng Cúc Tịnh Y đã chứng minh cô hoàn toàn có thể chinh phục kiểu mũ này. Thậm chí chính dáng mũ beret càng giúp tôn lên nhan sắc cổ điển, đường nét thanh tú mà sắc nét như bước ra từ truyện tranh của Cúc Tịnh Y. Cô cũng sở hữu cả loạt tuyển tập mũ beret bao gồm đủ các màu sắc, họa tiết khác biệt để thay đổi theo style mỗi ngày. Từ những mẫu mũ tối màu, họa tiết tạo cảm giác trẻ trung năng động cho đến những mẫu mũ trơn màu, đính lông ngọt ngào, nữ tính đều không thể làm khó được Cúc Tịnh Y. Bên cạnh mũ beret, Cúc Tịnh Y còn chịu khó sử dụng những mẫu cặp tóc, buộc tóc vải họa tiết. Những món phụ kiện này vốn rất dễ tạo cảm giác sến súa, kém đẹp nhưng khi được Cúc Tịnh Y diện lên thì vẫn xinh xắn vô cùng. Bờm tóc bản to mang đến cho Cúc Tịnh Y diện mạo cổ điển, kiêu sa hệt như những diễn viên từ thập niên trước. Có thể nói, Cúc Tịnh Y cũng chính là một trong những mỹ nhân giúp trào lưu dùng bờm tóc to bản càng trở nên phổ biến ở Trung Quốc. Với bờm tóc đính ngọc trai, cô lại mang đến hình ảnh ngọt ngào, kiêu sa chuẩn tiểu thư nhà tài phiệt. Sử dụng nhiều món phụ kiện bản to, đính đá dễ sến súa nhưng Cúc Tịnh Y đều có thể cân đẹp tất cả. Vóc dáng có thể bị chê nhưng nhan sắc của Cúc Tịnh Y thì chưa bao giờ khiến dân tình thất vọng. Không còn là tin đồn, lần này các blogger đình đám cùng báo chí Hồng Kông đã song kiếm hợp bích làm sáng tỏ mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác. Thông tin hot nhất mạng xã hội xứ Trung lúc này chính là việc truyền thông Hồng Kông và các blogger đình đám đang bắt tay vào để truy tìm điểm nghi vấn trong mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác. Trước mắt, 4 chi tiết sau đây đã được các bên công khai, ngầm khẳng định mối quan hệ trên tình bạn của couple hữu phỉ. Trong một show truyền hình có sự tham dự của Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh, blogger phát hiện ra cả hai chẳng ngần ngại trong việc ăn chung bát. Điều đáng nói, dù ban tổ chức đã chuẩn bị rất nhiều bát riêng nhưng mỹ nhân họ Triệu vẫn nhõng nhẽo muốn chung với đàn trai. Thấy vậy, Vương Nhất Bác cũng vui vẻ san sẻ của suất ăn của mình, thậm chí là thổi nguội đồ cho cô. Nghi vấn tiếp theo được báo chí Hồng Kông đưa ra đó là việc Vương Nhất Bác từng thừa nhận bản thân không quan trọng tuổi tác trong tình yêu tại một cuộc phỏng vấn. Thông tin này khiến nhiều người cho rằng anh đang ám chỉ đến đàn chị hơn 10 tuổi, Triệu Lệ Dĩnh. Tiếp theo chính là việc cả hai bị bắt gặp cùng diện chung một kiểu vòng cổ. Nếu như Triệu Lệ Dĩnh khá dè dặt và chỉ mới đeo một lần khi ra sân bay thì Vương Nhất Bác lại có tần suất đều như cơm bữa. Thậm chí trong chương trình bước nhảy đường phố, nam diễn viên họ Vương Từ rất thận trọng cởi chiếc vòng cổ này ra khi tập luyện. Điều này cho thấy món phụ kiện có ý nghĩa đặc biệt đối với Vương Nhất Bác. Nghi vấn cuối cùng được cả blogger và truyền thông Hồng Kông đưa ra chính là lịch trình làm việc của cả hai trùng hợp một cách khó tin. Ví dụ như ngày 1 tháng 8, cả hai ngôi sao đều có lịch bay từ Thượng Hải về Bắc Kinh. Ngày 23 tháng 8,
Mỹ nhân họ Triệu bay từ Hồ Nam về Thượng Hải, trong khi đàn em trong 2 ngày 24 và 25 có lịch bay cực kỳ gấp rút, Thượng Hải về Hồ Nam, sau đó là Hồ Nam quay lại Thượng Hải. Trước đó, cư dân mạng cũng đã đào lại khoảnh khắc Vương Nhất Bác đừng chờ đợi, ánh mắt luôn dõi theo Triệu Lệ Dĩnh trong một lễ trao giải diễn ra vào năm 2019. Theo đó, tại lễ trao giải Star Award vào năm 2019, khi các nghệ sĩ đồng loạt bước lên sân khấu thì Vương Nhất Bác liên tục có hành động đưa mắt nhìn vào phía cánh gà với tâm trạng đầy lo lắng. Sau đó, netizen nhanh chóng phát hiện lý do là bởi Triệu Lệ Dĩnh đang ở bên trong sân khấu, tuy nhiên vì váy áo quá cồng kềnh nên cô phải di chuyển chậm rãi. Không chỉ vậy, Vương Nhất Bác còn không ngừng ngoái đầu lại để chờ Triệu Lệ Dĩnh cùng mình bước lên sân khấu. Hay một số nhân viên tổ sản xuất còn tiết lộ rằng, lúc chương trình chưa bắt đầu, đàn trai đã cởi áo vest của mình cho đàn gái vì sợ cô bị lạnh. Hay hình ảnh được cho là cả hai cũng đi dạo giữa phố đêm cũng khiến Cnet đứng ngồi không yên. Kể từ khi nhen nhóm thông tin hẹn hò, rất nhiều hint được dân tình nô nức khui ra. Nhưng đến hiện tại cả Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh đều chưa đưa ra bất cứ phản hồi nào. Động thái này càng khiến netizen cảm thấy khó hiểu.